Mầm. Không biết chua nha các bạn. Cháu mình nhẹ nó ăn. Nhìn biết chua. Sour. Má mẹ, tiếng Anh là nó rẻ. Sour. Ăn chanh ăn me nè các bạn ơi. Nó con trai mà nó ăn dữ rồi. Mình nhìn mà mình thấy không chịu được, chua quá, rớt cái nước miếng. Đừng play đừng. Không cả là mà nó lòng rồi. Ai mà chịu được chua thế này mà. Thêm một kìa. Ăn chua mọi người tỉnh bơ. Kết. Tiếp tục à. Nghỉ. Đó hết người.